ở giữa anh sử dụng là motor có 1.5 kW thôi và sử dụng là biến tầng, sử dụng biến tầng để điều chỉnh được tốc độ. Giờ mình quay qua mình cái ao mà chưa thả nước vô để mình có thể nhìn thấy hệ thống đáy ao oxy đáy là cách tự làm ống PVC. Về máy cho ăn thì khách hàng sử dụng luôn từ giai đoạn là ao dèo, từ khoảng 5 ngày tuổi là đã dùng mẫu máy cho tôm ăn là A30 của Farmit. Tiếp tục là dòng máy đó luôn, thích hợp luôn là cho ao nuôi về lớn, size nuôi về lớn luôn, là sử dụng được thức ăn số 3, số 4 luôn. Hệ thống lọc dít dắt nè, sử dụng lưới lan để lọc lại thô lại các trứng cá, các tạp chất, các sò, nghêu đồ đó. Xin chào cả nhà, hiện tại là Như đang ở farm nuôi tôm công nghệ cao ở An, sử dụng toàn bộ là mô hình ao tròn nổi. Thì mình sẽ dắt mọi người đi tham quan những cái cách bố trí lắp đặt cũng như là hệ thống oxy, hệ thống nước thải nha. Đây là các ao tròn nổi mà anh chỉ căng lưới lan cặp mé thôi, không căng hoàn toàn, tại vì hình như dùng của mình đây cũng không có nóng lắm. Lưới lan á, anh chỉ căng cặp mé thôi, tại vì để giảm cái tình trạng là gông nó sẽ bám, nắng nóng nó sẽ bám theo mé bạc, nên là chỉ căng cặp mé để giảm cái phần gông đó với là cái đường đi dễ đi. Còn ở ngoài vẫn giữ để chống, để cho có nhiệt độ nước ấm cho tôm thì thích nước ấm hơn, thích nhiệt độ nắng nóng hơn là mát. Thành ra là vào những lúc mùa nắng á, thì nuôi tôm cực kỳ thích. Đây là ao nuôi. Ủa anh đây có phần âm xuống dưới đất không anh? Hay là cái ao tròn nổi á, phía dưới anh âm xuống không, hay là cái này là đang là bằng mí luôn? Có đổ cây đà. Đổ cây đà. Vậy là nó là đang bằng mí nước đáy luôn á anh? Sâu dưới nữa, sâu dưới mấy tấc nữa. Sâu mấy tấc nữa. Vậy là khoảng mét mấy anh? Mét 6. Là nước chỉ chứa tầm khoảng mét mấy? Nước mét 1, mét 2 nhưng mà ao mét 6. Đây là các ống nước cắt vô, là bơm nước từ ao sẵn sàng cắt vô đi chung luôn cho tất cả các đường ống. Kia đúng không, thì sẽ có cái ống âm xuống tới chỗ mí xi măng là âm xuống rồi, âm xuống như này nè đó. Bên đây sẽ là cái ống khí đi ra nè, ống khí là anh đi lên trên hết luôn đó, là chia ra cho các ao. Rồi mỗi một ao á, sẽ có một cái van điều chỉnh khóa ở đây, một cái van khóa ở đây, sau đó là sẽ đi cái hình tròn cặp mé lưới lan luôn, thì lưới lan cũng vừa che mát các ống oxy luôn này. Và đi chỉ là đi nửa này nè, ống cái đi vào thôi, ống cái đi vào, ống nhỏ hơn. Ống này đó là chắc cỡ, ống này cỡ 90, ống này chắc 90 quá anh. Ống 90, sau đó 90 mới chia xuống nè, chia xuống mấy cái ống nhỏ hơn là khoảng 49. Ống này ống 49 đó, ống 49 đi thẳng qua bên kia luôn đó, rồi bích lại là sau đó sẽ chia xuống như đây. Một ao là khoảng 160 tim oxy đó, là mỗi một nhánh tiếp tục chia ra xuống ra 2 cái T. Đi xuống này nữa là cái chân trụ oxy mà một lát nữa mình quay cái chân trụ oxy nha, quay xuống, đi xuống đây đó, là một ao là 160 tim. Đồng thời là anh đặt cái dàn quạt á, anh đặt á là 2 dàn quạt, mỗi dàn quạt là 17 cánh. Nhưng mà ở giữa anh sử dụng là motor có 1.5 kW thôi và sử dụng là biến tầng, sử dụng biến tầng để điều chỉnh được tốc độ. Mọi người để ý là cái tốc độ của cánh quạt đang rất là chậm, bởi vì á, ao này đang là ao dèo và tôm nhỏ, nên các tận dụng là chậm thôi, để không có làm sáo, làm đánh quá mạnh đi, tôm nó sẽ không lội được. Nhưng mà cái độ ngập của cánh quạt là 1,5 lỗ gần 2 lỗ. Đầu này mặt nước rất là yên nè, đúng không đó, nhưng mà từ mía cánh quạt nè đó là bắt đầu có dòng nè, tạo dòng tạo sóng nè, không hề lên bọt, không đánh bọt nha, vận tốc chậm thôi, quay chậm thôi, nhưng mà tạo dòng rất là nhiều. Và khi cần hút xi phong á, thì khách sẽ tăng được cái tốc độ dòng quạt lên để gom chất thải nhiều hơn đó. Mọi người thấy cái chụp motor không, phía trên nó có một cái ống đưa lên,
cái ống đưa lên là cái lỗ để mà nó lấy gió ở ngoài vào cho mát motor đó, mục đích như vậy. Mà cái đó là một cái tinh tế, cái để ý của khách hàng đã có kinh nghiệm sử dụng nhiều năm rồi, để ý là motor nó hoạt động nó sẽ nóng, nên để cái lỗ đó lấy gió vô cho nó mát. Mỗi một cụm ao là khoảng 4 ao tròn á, 4 ao á, thì nó sẽ có một cái khoảng trống chính giữa. Thì cái khoảng trống đó thì khách hàng sẽ sử dụng để làm là khu vực gom chất thải, gom các xi phong về đây. Và nhờ dù cái cao chiều này nên sẽ xả thải qua bên đây, không qua đây nè, xả thải bên đây. Xả thải bên đây là cái đây là sẽ là gom chất thải của các ao về, gom chất thải của các ao về. Đó mọi người nhìn thấy là van nè, và ở dưới là tráng bê tông luôn nha, ở dưới là tráng 100% bê tông, ở trên thì lót bạc hết. Và sẽ tách riêng hai đường ống, một đường ống là để hút, để hứng lại các chất dơ xả nhiều, còn một đường ống khác là để chứa nước trong hơn, để xả ra xử lý. Còn chất dơ sẽ gom về biogas, là chảy tự động luôn. Là tự thoát ra. Hay quá ha. Có nghĩa là mỗi một cái ô là sẽ khoảng 3 ao dồn về, 3 đến 4, khoảng 4 ao dồn về. Thì cái phân xác cứng thì nằm đó, để cái bơm đó hút xi phong ra, hút ra biogas ra. Còn cái này là nước thải nè, nước thải nè thì sẽ có tự thoát theo cái ống thoát kia. Là nhờ ao nổi luôn anh, nhờ cái chiều cao mình mới làm được cái này. Nhờ chiều cao, nhờ cái ao nó đang cao, rồi nó xuống nó đi đường xả nó dễ hơn. Chứ ao chìm thì mình sẽ đào sâu hơn nữa cũng được, nhưng mình ta phải đào sâu hơn nữa. Đúng không? Làm ao này là đang ao dèo, là anh đang xài thức ăn số 1. Còn quăng im không anh? Quăng nó anh đang chỉnh đó là 1 giây, cho nó ăn 1 giây, 3 phút nó sẽ ăn 1 giây, sẽ hoạt động 1 giây. Dạ. Giờ mình quay qua mình cái ao mà chưa thả nước vô, để mình có thể nhìn thấy hệ thống đáy ao cũng như là các thiết bị bố trí trên ao. Hầu như trên ao nuôi tôm thì những cái trang thiết bị cơ bản như máy bơm nè, oxy nè, dàn quạt nè, máy cho ăn nè, thì Phamit cung cấp hết như cái này. Đang ngâm xử lý oxy. Đây là cái ao mà khách đang vệ sinh để chuẩn bị thả nuôi, thì mình có thể nhìn thấy hầu hết các trang thiết bị luôn. Nguyên tắc bố trí trên ao của khách hàng là hệ thống oxy đi ở phía trên hết. Và mình thấy là khi mà bắt đầu vệ sinh thì chỉ cần gỡ cái tê xuống, tập trung về khu vực hố, tại vì khu vực đó là nước sâu nhất, nên sẽ để ngâm ở đó, đang ngâm clo và chuẩn bị sẽ người xuống chà nữa. Và đây trên một ao nuôi cơ bản hầu như là bao gồm các trang thiết bị là dàn quạt nè, oxy nè, máy cho ăn hết, rất là đơn giản luôn. Về máy cho ăn thì khách hàng sử dụng luôn từ giai đoạn là ao dèo luôn, có nghĩa là mới khoảng hỏi trao đổi là từ khoảng 5 ngày tuổi là đã dùng mẫu máy cho tôm ăn là A30 của Phamit. Mẫu máy đó thì khách lưu ý một điều là sử dụng được thức ăn số 1, nhưng thức ăn số 1 này trộn cũng tơi ra chứ đừng có bệt lại, thì sẽ dùng được máy cho tôm ăn Phamit luôn, là từ 5 ngày tuổi là dùng được ao dèo. Hiện mức ao dèo là cho ăn khoảng từ là 50 đến 60 kg một ngày. Sau đó thì tiếp tục là dòng máy đó luôn lại thích hợp luôn là cho ao nuôi về lớn, size nuôi về lớn luôn, là sử dụng được thức ăn số 3, số 4 luôn, là đặt lên trên ao nuôi lớn luôn. Và khách sử dụng là phao để mà tiện cho trên ao nổi, không phải tốn cầu nhá, và kéo ra thì cho ăn, kéo vào thì chăm thức ăn, rất là tiện lợi. Và đây nè, mình sẽ nói kỹ hơn về cái oxy của khách. Oxy của khách hàng ở đây là 2 tim, và điểm oxy đấy là cách tự làm ống PVC, các thập, các tê, các nối nè. Sau đó kết nối với ống than, bắt cố định ống than bằng dây răng. Sau đó là đây là cái điểm mà oxy sẽ đi vào. Đây là điểm oxy sẽ đi vào. Đó. Oxy sẽ đi vào bằng một cái tê chia ra đây, không khí sẽ đi vào đây. Sau đó sủi dọc vòng bên này. Trong này sẽ đổ bê tông, sử dụng ống 49 luôn nha. Sử dụng đổ bê tông nên rất là cứng. Và chân cao thế này nè. Chân cao thế này là để là
những cái phân tôm, xác tôm, vỏ tôm nó sẽ luồn qua được. Khi mà mình đánh quạt nó sẽ luồn qua được, không có động lại, không có ứ lại, không có nghẹt lại gì hết. Đó, nhưng mà nặng nữa nên sẽ không có bị trôi. Sao không có bị trôi đi. Đó, đó gõ hơn cái dàn quạt rồi đó. Tiếp theo thì mình gần như sẽ dẫn đến mọi người đi qua cái khu vực là chứa nước và xử lý nước đầu vào trước khi nuôi như thế nào nha. Đây là khu ao sẵn sàng. Khu ao chứa nước sẵn sàng có nghĩa là nước đã xử lý xong hết và chuẩn bị là cắt vào ao nuôi. Đây là ao sẵn sàng. Ao sẵn sàng của khách hàng là nước đã xử lý xong hết rồi. Khách ở đây khách có sử dụng một bộ quạt 4 cánh để mà đảo nước xử lý một lần nữa. Và ở đây là có một cái trạm bơm và sử dụng là bơm đặt trên bờ, khai gì là bơm hút nữa. Tại vì bơm hút nó sẽ có những cái nhược điểm về quản lý điện cũng như là kiểm soát về chất lượng, thì bơm đặt trên bờ sẽ hút nước mạnh hơn. Còn chỉ cần là, với lại là mình giảm được cái vấn đề là mồi nước nữa. Bên kia là các ao khác cũng để chứa nước luôn, và mình đi ngược ra là bắt đầu nguồn nước vào nè. Đó, mỗi một ao sẽ có đâm ống qua để mà xả nước nha. Và 100% mình lót bạc hết. Độ sâu ở đây là tầm khoảng là gần 1m6, 1m7, 2m. Trong nuôi tôm, điểm quan trọng đầu tiên đó là phải gần nước và phải chứa nước rất là nhiều, phải thủ nước rất nhiều. Tại vì việc hút nước vào liên tục và việc xả nước ra liên tục nên diện tích của anh là chia ra hầu như là một phân nửa luôn, hơn luôn. Khoảng là 1 phần để nuôi tôm và khoảng 1-2 phần còn lại là để xử lý nước và chứa nước thôi. Mình sẽ quay tổng thể từ trên xuống và nhìn thấy đó, có đường ống nước âm á, chứa nước. Tới bên đây là hệ thống lọc nè, hệ thống lọc dít dắt nè, và sử dụng lưới lan để lọc lại, thô lại các trứng cá, các tạp chất, các sò, nghêu đồ đó, lọc lại ở đây. Mà dây chủ đây là cực kỳ kỹ nha, chải cái gì cũng phải thẳng, căng phải thẳng, ngay ngắn, làm cột này rồi ngắm nghía vào cột kia. Đó, ở trên đó cũng sẽ là một cụm bơm. Đây ba cái hệ thống lọc dít dắt này. Đó điểm trên mọi người thấy không? Cái bơm nước vô ầm trên đó là một cái cụm bơm đặt trên bờ luôn để mà cấp nước vào. Cái ao kế cái cụm bơm đó là cái ao lắng thô. Lắng thô trên đó. Cặp mé sông khách còn bố trí thêm một cái cụm chứa nước trên đó, lấy nước từ sông vào rồi mới bắt đầu qua đây. Và ở đây là cái điểm mà nước gần cửa biển nên nguồn nước khá là ok. Sau đó nước nó sẽ đi theo đường này, đi vào đó để mà nuôi. Thì ở đây nó sẽ, dưới này nè, sẽ âm thêm một cái đường nữa. Đây nè, đây là cái đường nước thải ra nè. Cái đường này là đường nước thải nè. Đường nước thải, tất cả cái ống nãy xả ra ở đây, sau đó cái ống nó đầy sẽ qua cái khu L đó, khu chữ L đó, rồi mới ra cái hồ thải nữa. Và như giờ Chi giới thiệu với cả nhà một cái farm nuôi tôm siêu thâm canh công nghệ cao và sử dụng công nghệ ao tròn nổi. Nếu bất kỳ vấn đề về thắc mắc hoặc là chưa rõ về mô hình cũng như là tư vấn giải pháp các thiết bị như thế nào cho phù hợp thì quý khách hàng hãy mạnh dạn gọi về số điện thoại 0899 199 700 hoặc là kết nối Zalo luôn cũng được nhé, để Farm X có thể là tư vấn hoặc là gửi thêm thông tin chi tiết nhiều hơn, hoặc là trực tiếp luôn, các bạn có thể trực tiếp truy cập website farmx.vn để có thể nhìn rõ hơn về sản phẩm, rõ hơn về các chức năng ứng dụng của sản phẩm nhé. Những cái chia sẻ, những cái góp ý, những cái chia sẻ hồi từ đầu tới giờ là những thông tin Quỳnh Như hỏi từ farm luôn, nên là có vấn đề gì hoặc là có cái gì chưa rõ thì mọi người cứ comment bên dưới để Quỳnh Như làm cho rõ ý hơn nhé. Xin chào, hẹn cả nhà những clip tiếp theo.